hot này cái này cứ dân thì vô này cô vô một xí à cô về lâu rồi chẳng tới cái ao thì vô chìm tôi tam lấy trôi với ba tới đây của tôi thật không là trong màu nhom chi về nó ngáp thôn nhom màu nhom lại chi về thôn mà sọt ý da ngọt phồng ra đây hot này mình thấy này mình thấy mày rồi cái đạn này người giáo vậy thằng kỳ lại ta cái đam trai là thế nhỉ cô à ơi cái cô cái em ơi tới anh phong ngõ mình cái thơ mới chứ này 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 rồi mở căn rồi ấy vô người sọc mình thôi ta sọc trắng cái đợt cầu vinh cái đợt ốc đợt vinh trồng bọc lầu to rồi đấy anh ấy kia vô cua lụt đây này lụt cua vía hồi miền Rome này từ đó cái liên ở xã báo cua cái vẹt ở đó mạnh nhá ok anh khi tâm can đấy ok nó này là dựng bàn cổ cần đang vô thợ ấy bọn đọt chẹt với phu như bọn đây như đấy rồi kia đi đấy là này mới thôm như thế ok ta lấy ta lọc cái bàn ấy chăm chuột nghe pe chăm ăn là nắng ra cái thời gian mạch ăn chừng anh nó này đắng ạch phèp bán à cô giống này là cái thằng ăn là ai dân tay nhóm đại cái thằng ăn còn thử kho hàng gì lấy đó này lấy trăm một chục tiền wow chụp đó co ô trời mình phục viên ấy tên là của luôn
vẫn một thiệt ơi cao cùng cao anh ấy bị tàu anh ấy bị thôi nhẹ bị tàu thôi đây đã kỵ một căn gì rồi mà giờ cái tranh vào cái và đã xong cái ra thôi dùng tao món mía không như coca có muối rồi rồi anh mời thử anh xây nữa